2, 3. Hello everyone, welcome to English Bites. Chào các bạn khán giả theo dõi chương trình của VTV6. Công Tố và Quỳnh Anh lại một lần nữa gặp lại các bạn trong chương trình Mảnh ghép tiếng Anh. Vâng, vậy là hôm nay chúng ta sẽ lại cùng nhau có 15 phút để có thể trao đổi, chia sẻ những kiến thức về tiếng Anh. Tuy nhiên, hôm nay thì chúng ta sẽ có một chủ đề vô cùng thú vị, đó là chúng ta sẽ đi du lịch. Wow, tôi tin chắc là các bạn khán giả theo dõi chương trình của Mảnh ghép tiếng Anh cũng sẽ yêu thích chủ đề này. Tuy nhiên, chỉ có tôi đi du lịch thôi. Vì nếu Công Tố mà không trả lời đúng câu hỏi của tôi thì Công Tố sẽ phải ở nhà. Trời, có gì mà khó. Nào, mời bạn. Lần nào câu hỏi của bạn cũng không bao giờ làm khó tôi được. Câu hỏi này rất là đơn giản thôi, đó là chúng ta sẽ đi du lịch đến một nơi và đây sẽ là một địa danh rất là đẹp. Nó là một địa danh nhỏ thôi, tất nhiên là nằm trong nước Úc rồi. Và bạn sẽ như kiểu chúng ta chơi chiếc nón kỳ diệu ấy ạ. Vâng. Bạn sẽ đoán địa danh này có 7 chữ cái và bạn sẽ được đoán 4 chữ cái. Và sau đó thì bạn sẽ phải đoán được tên địa danh này. Bây giờ bạn bắt đầu đi. Bạn đoán đến chữ cái nào mà chính xác thì tôi sẽ hô chính xác. Đơn giản, một địa danh ở nước Úc đúng không ạ? Một địa điểm du lịch nổi tiếng. A. There is an A. Yes. Then B. There is a B. Yes. You have two another So options. easy. C. C. No C. D. D. No D. E. No. F. No. No. H. Stop. No. Stop. Bạn chỉ được đoán 4 chữ thôi. Hóa ra bạn chẳng suy nghĩ gì cả. Bạn đoán A, B, C, D, E. Tôi đang mang bảng chữ cái ra đây. Thôi vậy thì tôi sẽ bật mí ngay ạ. Địa danh mà chúng ta sắp được du lịch qua màn ảnh nhỏ chính là Berrima. Và ngay bây giờ xin mời Công Tố cùng các bạn hãy cùng theo dõi đoạn băng để xem Berrima thì như thế nào nhé. Berrima is a great spot. It's got a lot of local history, a lot of old history. I've been coming here since I was a kid. It's just a great area. I remember coming down looking at all the old shops with my parents and so forth. I think the uniqueness really is about the buildings. Many of the retail shops that are in this stretch of road here are a part of the original 1830 buildings. The Crown Inn, the Surveyor General down the bottom of town, and most of the retail outlets are in buildings that are 1830s and onwards. So it is unique in that, and it's still, allegedly, we think, the oldest colonial village still in Australia intact, so that makes it unique. The courthouse was a judicial enterprise for about 100 years, and then in the late 1901 it stopped being used for judicial purposes. And then the courthouse became a dance hall, a school of arts and all other things like that. And today it's obviously a working museum and an information centre. The jail was completed 1 year after the courthouse. It was a maximum security prison. And basically when you went there in the 1830s, it was the end of the line for many men. The end of the line is the last place, or the point where things can no longer continue. He said it was a maximum security prison. Prison is another word for jail, and maximum security means the jail was for people who committed serious crimes. Many men were not released and ended their lives in the jail. What's the word used to describe such buildings? There's galleries that are in historic buildings, restaurants also in historic buildings that make the town a great place for tourists to come. They're called historic buildings. This means that they are old and show us what the past looked like. Vậy là ngày hôm nay chúng ta đã mở đầu chuyến tham quan rất thú vị đến những địa danh gọi là di tích lịch sử của nước Úc đúng không ạ? Và chúng ta cũng đã đến tham quan một nhà tù tại nơi đây. Và cái từ nhà tù trong đoạn băng vừa rồi có phải đọc lại jail không? Chính xác, jail. Ngoài ra nếu không muốn dùng từ jail thì như Công Tố biết là chúng ta đã có từ prison đúng không ạ? Vâng. Đấy thì nếu mà các bạn không muốn dùng từ prison thì các bạn hãy dùng từ jail. Vậy là chúng ta có 2 lựa chọn. Chúng ta đã nói đến các địa danh lịch sử này đúng không ạ? Các di tích lịch sử. Và một trong những cái từ mà chúng ta hay nói đến nhiều nhất liên quan đến lịch sử chính là history. Đối với danh từ history thì theo sau nó có 2 dạng tính từ khác nhau. 2 dạng. Một là historic, hai là historical. Wow. Một từ mà có tới 2 dạng tính từ. Vậy thì cách sử dụng của 2 tính từ này có khác nhau không? Thực ra thì đây là một câu hỏi rất là hay. Cách sử dụng của 2 tính từ này thì nó có khác nhau ạ.
Ví dụ như historical thì nghĩa của cái tính từ này là những sự kiện đã xảy ra trong lịch sử, tức là trong quá khứ, đã xảy ra rồi. Còn historic thì có nghĩa là những cái việc, những cái sự vật, hiện tượng nó mang tính lịch sử, mang tính quan trọng, trọng đại, đúng, trọng đại. Thì ta có thể đưa ra một cái ví dụ như thế này. Một câu như là nếu chúng ta muốn tìm hiểu về văn học vào cái thời kỳ năm 1945 thì các bạn cần phải tìm hiểu về cả bối cảnh lịch sử nữa. Thì chúng ta sẽ dùng câu với historical. If you want to learn more about the Vietnam literature during 1945, you need to look at the historical context. Công tố đã rất ghi nhớ cái sự phân biệt của Quỳnh Anh và tôi cũng hy vọng rằng các bạn khán giả theo dõi truyền hình chúng ta cũng sẽ không bao giờ nhầm lẫn khi sử dụng hai tính từ này nữa. Và còn một điều nữa mà tôi biết là rất nhiều các bạn khán giả cũng sẽ nhầm lẫn khi chúng ta đọc từ history, đúng không ạ? Một cách chính xác nhất để đọc từ này là công tố đọc từ đó thì cũng đúng rồi. Thường ra thì các bạn không để ý đến trọng âm của từ khi đọc. Các bạn hay đọc là history. History Thì có nghĩa là trọng âm rơi vào cả ba âm his, to và ri, đúng không ạ? như thế là không đúng, Đúng không rồi. ạ? Tuy nhiên thì từ history, trọng âm rơi vào âm tiết đầu tiên là rơi vào âm his, các bạn đọc nhấn. Còn tất cả các âm đằng sau các bạn đọc lướt, các bạn sẽ đọc là history. Cũng giống như một ví dụ, một cái từ rất là đơn giản nhưng các bạn thường cũng hay mắc lỗi nhỏ nhỏ, đó là từ nhà hàng, cửa hàng. Để tôi đọc thử xem nhé. Nhà hàng là restaurant. Bạn đọc cũng gần đúng rồi đấy. Âm ở giữa của bạn vẫn hơi lớn. Nhiều bạn vẫn hay đọc là restaurant. Thì cái cách đọc đấy là cách đọc chưa chính xác. Chúng ta sẽ đọc là restaurant. Restaurant. Trọng âm nhấn vào âm đầu tiên, restaurant. Các bạn nhớ nhé, chúng ta hãy lưu ý là xem trọng tâm ở đâu để đọc các từ cho chính xác, đúng không nào? Trong đoạn băng vừa rồi cũng có một điều nữa chúng ta cũng cần ghi nhớ, đó là các mạo từ ơ, ân, dơ. Ơ, ân thì có lẽ là dễ phân biệt rồi, nhưng còn mạo từ còn lại thì làm thế nào đây? Chính xác. Ơ và ân thì chúng ta dựa vào cách phát âm của từ. Nếu mà từ phát âm bắt đầu bằng nguyên âm thì chúng ta dùng ân, còn lại thì chúng ta sẽ dùng ơ. Tuy nhiên đối với mạo từ the thì hơi đặc biệt hơn một chút. Đó là mạo từ the thì thường sẽ được dùng với những danh từ xác định. Vậy thế nào là những danh từ xác định? Danh từ xác định đối với hai người khi đang nói chuyện hội thoại với nhau. Ví dụ như Công Tố và Quỳnh Anh đang trò chuyện về một người bạn chẳng hạn, và người bạn đó đang đứng ở phía đằng kia. Thì Quỳnh Anh có thể nói rằng là the boy who is standing over there is my friend. Tức là Quỳnh Anh xác định là cái chàng trai đứng đằng kia thôi, chứ không phải chàng trai đứng ở vị trí nào khác là bạn của Quỳnh Anh. Vậy là trong hoàn cảnh đó tất cả chúng ta đều biết là chàng trai đó là ai rồi. Đúng, chính xác. Còn lại nếu chúng ta chỉ dùng là a boy thì có nghĩa là một chàng trai nào đó không xác định. Như thế thì trong câu không được phù hợp, đúng không ạ? Có một điều nho nhỏ nữa liên quan đến từ the, nhưng trước khi giải thích thì tôi muốn Công Tố sẽ giúp tôi là bạn thử dịch câu là tôi đi đến trường hàng ngày. I go to school every day. Ok, I go to school every day, correct. Yeah. Thế nếu tôi đi đến bệnh viện để khám bệnh? I go to the hospital. Ở câu trước thì Công Tố dùng là I go to school. Còn câu thứ hai Công Tố lại dùng là I go to the hospital. Đó là một thói quen thôi. Bây giờ Quỳnh Anh sẽ giải thích nhé. Nếu Công Tố đi đến trường này, trường học là nơi để học tập đúng không? Và nếu đi đến trường để học và mình sẽ dùng là I go to school, tức là với mục đích đến trường để học. Còn nếu mà đến trường để tham quan thôi, ví dụ như trường này rất là đẹp và hôm nay chúng ta có một chuyến tham quan đến trường, chúng ta sẽ nói là I go to the school. Đó. Tôi hiểu rồi. Tương tự với hospital, nếu bạn nói là I go to the hospital, có nghĩa là bạn chỉ đến bệnh viện để tham quan thôi, không phải để khám. Bệnh viện xây nên là để đi khám mà, thế nên bạn phải nói là I go to hospital. Đó. Vậy là hy vọng là các bạn đã phân biệt được cách sử dụng lúc nào các bạn dùng từ the và lúc nào các bạn không dùng từ the ạ. Và bây giờ chúng ta sẽ go to the jail để xem còn những điều gì thú vị sẽ khám phá tại mảnh đất này. Xin mời các bạn. I live in this cottage that was built in the 1850s. It's got shingles under the iron and handmade nails, and it's just the coziest, dearest little cottage you could live in. They are lived in. You live in buildings like the old cottage. You also live in towns. Listen. Berrima is a great place to live in. It has a village atmosphere for the residents. So you live in houses and towns and even countries. She lives in Australia. But you can live on streets. Jill Denny lives on an old street. Now listen for the expression up to scratch. This is our local. We have a lot of fun down here with raffles, and we sponsor the local fire brigade and keep everything up to scratch and all look out for one another and have a bit of a laugh here and there. Yeah.
In Berrima it works because we're conscious of preserving what we really have, because that's what makes people come to visit us. We don't have to manufacture this thing, it's already here. Các bạn thân mến, vậy là chúng ta vừa mới kết thúc phần 2 của đoạn băng đúng không ạ? Quỳnh Anh biết là có một cụm từ trong này mà công tố rất muốn giải thích. Đó là live in. Live in. Chúng ta sống ở đâu đó, chúng ta vẫn thường nói là I live in Hai Bà Trưng Street. Nếu chúng ta thay những cái giới từ đi kèm theo sau động từ ấy ạ, thì chúng ta sẽ có những cụm từ có ý nghĩa khác nhau. Ví dụ như live in là sống ở đâu đó, và nếu chúng ta thay giới từ in bằng giới từ on, live on, hoặc là live upon, thì có nghĩa là chúng ta sống nhờ vào cái gì đó, sống dựa vào đâu đó. Ngoài ra có một động từ khá là hay lại liên quan chặt chẽ đến chủ đề về lịch sử của chúng ta. Không biết là công tố có để ý không? Công tố đoán là các bạn khán giả theo dõi truyền hình của mảnh ghép tiếng Anh cũng sẽ nhớ tới động từ này, đó chính là preserve. Đúng, động từ preserve. Để chúng ta đi ngay vào vấn đề thì Quỳnh Anh sẽ dịch luôn. Preserve có nghĩa là bảo vệ, bảo tồn. Các bạn thân mến, và đến phần này của chương trình thì chúng ta sẽ cùng tìm ra một bạn khán giả may mắn sẽ nhận được phần thưởng của chúng tôi. Bạn ấy là người đã gửi câu hỏi về cho mảnh ghép tiếng Anh và sẽ được lựa chọn để trả lời trong chương trình ngày hôm nay. Bạn khán giả của chúng ta thì có thắc mắc là khi nghe những con số như 15 hoặc là 50 là 15 hoặc là 50 thì các bạn cảm thấy rất là khó để phân biệt. Vậy thì ngay sau đây chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với thầy Pablo đến từ Tổ chức Giáo dục và Đào tạo Apollo. Thầy sẽ giải thích giúp cho các bạn. Both of these words, 15 and 50, have two syllables. 50 and 15. If you listen carefully, you will notice that the stress, the word stress, in these two words is on a different syllable. In the word 50, the stress is on the first syllable. 50, 50. But in the second one, 15, the stress is on the second syllable, on the teen. 15. Compare. 15. 1, 5. 50. 5, 0. The same rule applies to all the rest of the teen numbers. 13, 30, 14, 40, 16, 60, and so on. Xin cảm ơn thầy và hy vọng rằng với câu trả lời vừa rồi sẽ giúp các bạn sẽ không bao giờ nhầm lẫn giữa số 15 và số 50 và cũng như là cách phát âm của những con số gần nhau tương tự như vậy. Vâng, và có lẽ bây giờ lại là lúc mà chúng ta nên ôn tập lại một chút những cái cụm câu, những cái từ mà chúng ta đã thu lượm được trong mảnh ghép tiếng Anh ngày hôm nay. Đầu tiên là một cách nói khác của từ present, đó là từ yell. Yell. Chúng ta đã học cách phát âm của một vài từ đặc biệt mà chúng ta hay bị nhầm lẫn. Và hãy chú ý đến là trọng âm đặt ở đâu để chúng ta phát âm chính xác nhất. Ví dụ như là history. History. Và còn có hai cái tính từ của từ history nữa, đúng không ạ? Là historic và historical. Trong phần 2 của chương trình thì chúng ta đã được làm quen với các cụm từ là live in, sống ở đâu đó, live on là sống dựa vào điều gì đó. Và một động từ nữa rất là hay, đó là động từ preserve. Hy vọng rằng với những cái kiến thức nho nhỏ của mảnh ghép tiếng Anh ngày hôm nay sẽ giúp các bạn tự tin hơn khi sử dụng tiếng Anh hàng ngày. Và công tố hy vọng rằng trong số mảnh ghép tiếng Anh lần sau, chính bạn sẽ là người nhận được phần quà của chúng tôi bằng cách là hãy gửi câu hỏi về cho mảnh ghép tiếng Anh. Và nếu câu hỏi của bạn được lựa chọn thì bạn sẽ nhận được phần quà. Và quan trọng hơn là câu hỏi, sự thắc mắc đó của bạn sẽ được giải đáp. Và địa chỉ email của chúng tôi là mảnh ghép tiếng Anh a.vtv.vn. Còn bây giờ thì Công Tố và Quỳnh Anh xin gửi lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Goodbye for now and see you next time. Bye bye.